Nếu bạn từng xem các bộ phim bom tấn của Hollywood như là Godzilla, X-Men hay là Transformer, chắc chắn bạn sẽ để ý thấy một nạn nhân vô cùng quen thuộc, cầu cổng vàng ở San Francisco của Mỹ. Trong phim, cây cầu màu cam rực rỡ này cứ 5-3 bữa lại bị quái vật dẫm sập, bị người ngoài hành tinh bắn gãy hoặc bị động đất làm cho đứt vụn thành từng mảnh. Xem phim là như vậy nên nhiều người nghĩ cây cầu này chắc là mong manh yếu ớt lắm, nhưng sự thật ngoài đời hoàn toàn trái ngược. Phải nói rằng nước Mỹ họ xây những công trình thực sự là rất là khủng khiếp. Được khánh thành từ năm 1937, tức là tính đến nay đã khoảng 90 tuổi, một độ tuổi xưa nay hiếm đối với các công trình giao thông. Cầu cổng vàng nó vẫn đứng sừng sững ở đó thi gan cùng tuế nguyệt. Nó không những không yếu đi mà ngày nay nó còn khỏe hơn và bền hơn lúc mới xây. Mỗi ngày nó cõng trên lưng hơn 110.000 chiếc xe cộ chạy qua, thản nhiên đứng vững trước những trận cuồng phong của biển Thái Bình Dương và những cơn địa chấn của vùng đứt gãy California. Vậy rốt cuộc, cầu cổng vàng bền đến mức nào và nhờ đâu một công trình từ thời xưa lại có sức sống phi thường đến như vậy? Tại sao nó lại bền đến như thế? Để hiểu được độ bền của cầu cổng vàng, trước hết bạn phải hiểu nó được xây ở một vị trí khắc nghiệt đến mức nào. Vào những năm 1920, khi ý tưởng xây cây cầu nối liền thành phố San Francisco với vùng vịnh được đưa ra, rất nhiều kỹ sư giỏi nhất thế giới thời bấy giờ đã lắc đầu ngao ngán và họ phán một câu xanh dờn: làm sao mà xây được? Lý do là bởi eo biển ở cổng vàng, nơi vịnh San Francisco mở ra biển lớn Thái Bình Dương, là một cái bẫy thiên nhiên khủng khiếp. Nước biển sâu hoắm và dòng chảy cực kỳ là bạo liệt. Nước ở đây sâu tới 150 mét. Mỗi ngày, thủy triều cuốn một lượng nước khổng lồ ra vào eo biển, tạo ra một dòng xoáy cực mạnh, xoáy như một chiếc máy giặt khổng lồ. Gió bão thì cuồng nộ. Gió biển thổi qua khe núi lúc nào cũng bạt mạng, thường xuyên đạt tốc độ từ 90 cho đến 100 km/h. Sương mù thì dày đặc, bởi vì sương mù lạnh giá, mù mịt đến mức đứng cách vài mét đã không nhìn thấy mặt nhau. Và chỗ này thì cũng gần chỗ động đất. Cây cầu nằm ngay gần đứt gãy San Andreas, nơi nổi tiếng với những trận động đất kinh hoàng nhất nước Mỹ. Phim thì cũng làm cái đề tài này rồi. Thế nhưng kiến trúc sư trưởng đó là Joseph Strauss và đội ngũ của ông đã làm được những điều không thể. Họ đã cắm hai trụ cầu khổng lồ xuống đáy biển sâu, tạo nên một công trình bằng thép nặng tổng cộng là 894.500 tấn. Chỉ riêng việc nó đứng vững được sau khi khánh thành đã là một lời khẳng định cho độ bền vô đối của nó rồi. Vậy vì sao nó bền? Nếu bạn xây một cái cầu bằng bê tông cốt thép cực kỳ cứng, khi gặp gió bão siêu mạnh hoặc động đất, nó sẽ giòn và dễ gập như một khúc gỗ. Các kỹ sư xây cầu cổng vàng hiểu rất rõ điều này. Triết lý của họ là muốn sống sót thì phải biết mềm dẻo. Cầu cổng vàng là một cây cầu treo, nghĩa là mặt cầu không gắn chết vào các trụ đá bê tông từ dưới đáy biển chọc lên. Thay vào đó, nó được treo lơ lửng trên không trung nhờ những sợi cáp thép khổng lồ, và những sợi cáp thép khổng lồ này thì vắt qua hai đỉnh tháp. Cơ cấu này giúp cây cầu có một siêu năng lực mà ít người ngờ đến. Nó biết nhún nhảy và đung đưa. Nó có thể lắc lư sang hai bên. Khi gặp bão lớn từ biển thổi vào, phần giữa của cây cầu có thể tự do lắc sang trái hoặc sang phải tới gần 8 mét mà không hề bị gãy. Gió đẩy nó lệch đi, gió ngừng thổi thì các bó thép lại kéo về vị trí cũ giống như một cái võng. Thậm chí nó có thể nhấp nhô lên xuống. Vào những ngày hè nắng gắt, thép nở ra khiến mặt cầu có thể võng xuống hoặc thấp hơn bình thường đến gần 5 mét. Ngược lại, vào mùa đông lạnh giá, thép co lại kéo mặt cầu nâng cao lên. Khi xe tải hạng nặng chạy qua, cây cầu cũng tự động nhún một chút để tiêu biến lực tác động, giống hệt như bộ giảm xóc trên xe máy hay là xe đạp địa hình. Chính nhờ khả năng nhu cương kết hợp, uốn mình theo chiều gió và lực tác động giống như cây tre Việt Nam trong bão lớn, cầu cổng vàng đã hóa giải được sức mạnh tàn phá của thiên nhiên. Bí kíp thứ hai để nó đứng vững đến từ những bó thép siêu phàm. Bạn có bao giờ nhìn vào hai sợi dây cáp chính màu cam uốn cong và tự hỏi sao mà nó to thế, lỡ đứt một cái thì cầu rụng xuống biển luôn à? Phim thì họ rất là hay khai thác cái tình tiết này. Đừng lo, để đứt được hai sợi dây này còn khó hơn việc hái sao ở trên trời. Nhìn từ xa, mỗi sợi dây cáp chính trông giống như một ống thép đặc to cỡ một vòng tay người lớn ôm không xuể, tức là đường kính khoảng gần 1 mét. Nhưng sự thật nó không phải là một khối thép đặc. Nếu dùng một thanh sắt đặc khổng lồ, nó sẽ rất nặng, cứng và dễ bị nứt gãy từ bên trong. Các kỹ sư đã áp dụng nguyên lý bó đũa. Một chiếc đũa thì bẻ gãy dễ dàng, nhưng một bó đũa thì không ai bẻ nổi. Mỗi sợi cáp chính của cầu cổng vàng được bện từ tổng cộng là 27.572 sợi dây thép nhỏ. Mỗi sợi chỉ mỏng cỡ một sợi mì spaghetti hay là ruột của một cái bút chì, tức là đường kính khoảng 5 mm. Hàng vạn sợi thép nhỏ này lại được ép chặt lại, bó thành từng bó, rồi lại bện xoắn vào nhau, tạo thành một kết cấu rất bền. Nếu bạn tháo tung tất cả các sợi dây thép nhỏ trong hai cáp chính của cầu và nối chúng lại với nhau thành một đường thẳng, bạn có biết được chiều dài của nó là bao nhiêu không?
Chiều dài của nó sẽ lên đến 130.000 km, đủ để quấn quanh trái đất hơn 3 vòng. Nhờ cấu tạo từ hàng vạn bó cơ siêu phàm này, hai sợi cáp chính có thể chịu được một lực kéo lên đến 200 triệu kg. Thế nên dù xe cộ có tắc đường đi và người ta đứng trên đấy rất đông thì bạn đừng sợ cây cầu quá tải. Nó cũng chỉ giống như con muỗi đậu trên vai của gã khổng lồ mà thôi. Bạn có thể nghĩ động đất hay bão biển là những kẻ muốn phá hoại cây cầu này. Nhưng không, kẻ thù nguy hiểm nhất, tàn động nhất lại là một thứ vô cùng êm dịu, sương mù biển mang theo muối mặn. Toàn bộ cây cầu được làm bằng sắt thép, mà sắt thép lại đặt giữa biển. Ngày đêm bị gió mặn và sương muối ôm ấp thì chuyện gì xảy ra? Đúng vậy, đó là thứ bạn đang nghĩ đến. Đó là rỉ sét hay còn gọi là ăn mòn. Rỉ sét giống như bệnh ung thư của kim loại. Nếu để mà không quan tâm, chỉ trong vài chục năm, muối biển sẽ gặm nhấm, làm mục nát các khung sắt từ bên trong, khiến cây cầu sụp đổ mà không cần gió bão nào đẩy. Để chống lại kẻ thù thầm lặng này, cầu Cổng Vàng có một đội quân thợ sơn làm việc không nghỉ ngơi suốt 365 ngày mỗi năm. Có một tin đồn vui ở nước Mỹ rằng khi thợ sơn bắt đầu sơn từ đầu bên này của cây cầu và đi đến đầu bên kia, thì chỗ đầu tiên họ sơn bắt đầu cũ đi, thế là họ quay lại sơn lại từ đầu, cứ thế làm suốt đời và không bao giờ xong. Thực tế là ngày nay thì khoa học đã hay hơn một chút. Đội ngũ thợ sơn có khoảng 30 người cùng các kỹ sư sẽ dùng máy móc quét radar tìm xem khu vực nào trên cầu có dấu hiệu bị lớp sơn cũ bong tróc hoặc hơi chớm rỉ sét. Họ sẽ lập tức leo lên, họ sẽ dùng máy phun cát và bắn sạch cái lớp rỉ sét tới tận lõi thép trắng tinh, sau đó phủ lên một lớp sơn lót đặc biệt chống ăn mòn và cuối cùng là quét lớp áo màu cam huyền thoại lên trên cùng. Nhưng tại sao lại là màu cam? Ban đầu quân đội Mỹ muốn sơn cầu màu đen với các sọc vàng giống như một con năm bóc cày để máy bay và tàu bè dễ nhìn thấy trong sương mù. Nhưng mà kiến trúc sư trưởng ông ấy không đồng ý bởi vì trông nó quá xấu và thô kệch. Ông đã chọn màu cam. Màu này vừa có công dụng thực tế rất tuyệt vời là rực rỡ, dễ nhận diện trong màn sương mù trắng của vịnh San Francisco, vừa giúp cây cầu hòa quyện một cách tuyệt vời với màu đất đỏ của những ngọn đồi xung quanh và màu xanh của nước biển. Lớp sơn màu cam dày dặn này chính là chiếc áo giáp chống đạn bảo vệ xương cốt cây cầu khỏi muối biển gần một thế kỷ qua. Nhưng không chỉ có vậy, cây cầu này ngày càng bền vững hơn. Dù cây cầu xây có tính đàn hồi tốt đến đâu, việc nằm sát đứt gãy San Andreas vẫn là một mối đe dọa cực lớn. Vào năm 1989, một trận động đất kinh hoàng 6,9 độ Richter, còn gọi là trận động đất Loma Prieta, đã làm rung động toàn bộ vùng vịnh San Francisco. Trận động đất này mạnh đến mức làm sập một phần cầu đường bộ vịnh San Francisco Oakland ở gần đó, bẻ gãy đường cao tốc 2 tầng và làm sập hàng loạt nhà cửa. Lúc đó, mọi người hoảng hốt nhìn về phía cầu Cổng Vàng. Cây cầu lắc lư dữ dội như một con tàu trong bão, nhưng khi đất ngừng rung, nó vẫn đứng sừng sững, không sứt mẻ một cái khung xương nào. Giao thông trên cầu chỉ bị tạm dừng một lát để kiểm tra rồi trở lại ngay lập tức. Tuy nhiên, trận động đất năm 1989 đã là một tiếng chuông cảnh báo cho các kỹ sư. Họ nhận ra thiên nhiên ngày càng khắc nghiệt và nếu một trận động đất vua, tức là những trận động đất 8,0 độ Richter trở lên, nhỡ có xảy ra thì sao, liệu có giống trong phim hay không? Thế là từ những năm 1990 đến tận ngày nay, Ban quản lý cầu đã chi hàng trăm triệu đô để thực hiện một chương trình được gọi là nâng cấp chống địa chấn, hiểu nôm na là trẻ hóa và độ lại thân cho cây cầu. Họ lắp đặt các bộ giảm chấn thủy lực khổng lồ vào các khớp nối của cầu. Những bộ giảm chấn này hoạt động y hệt phuộc nhún của siêu xe hơi, giúp hấp thụ và triệt tiêu năng lượng rung lắc của động đất. Họ cũng gia cố thêm thép cho hai tháp chính và các trụ móng dưới đáy biển, thay thế hàng trăm nghìn con ốc vít cũ bằng các loại bu lông thép cường độ cao của thế kỷ 21. Họ cũng củng cố các hầm neo, nơi hai đầu dây cáp chính cắm sâu vào lòng núi đá. Nhờ những đợt đại phẫu này, các nhà địa chấn học khẳng định cầu Cổng Vàng hiện tại đủ sức chịu đựng được một trận siêu động đất mạnh trên 8,0 độ Richter, tức là mạnh gấp nhiều lần trận động đất tàn phá năm 1989. Nó hiện là một trong những cây cầu an toàn nhất trên hành tinh. Cuối cùng, điều khiến cầu Cổng Vàng bền vững vượt thời gian không chỉ nằm ở khối sắt thép vô tri vô giác mà nằm ở con người. Rất nhiều cây cầu trên thế giới bị sập sau 40 năm, 50 năm sử dụng vì người ta xây xong rồi bỏ mặc nó, chỉ chờ khi nào hỏng nặng mới đi lo sửa chữa. Cầu Cổng Vàng không như vậy, nó được đối xử như một cơ thể sống, cần được khám sức khỏe định kỳ. Hàng ngày có một đội ngũ kỹ sư đặc biệt gồm khoảng 200 người, đó là thợ cơ khí, thợ điện, thợ sơn, thợ lặn, thợ cát làm việc độc quyền cho cây cầu này. Họ trèo lên đỉnh tháp cao 227 m, tương đương tòa nhà 70 tầng giữa gió rét để kiểm tra từng con ốc. Họ chui vào trong lòng các hộp thép rỗng bên dưới mặt cầu để soi đèn pin tìm kiếm một vết nứt nhỏ bằng sợi tóc.
Họ lặn xuống đáy biển sâu, vùng vẫy giữa dòng nước xoáy để kiểm tra xem móng đá dưới đáy biển có thể bị nước cuốn trôi giữa bùn đất hay không. Tất nhiên bây giờ họ còn có sự hỗ trợ của robot. Bất kỳ một thanh thép nào có dấu hiệu mệt mỏi sau vài chục năm gánh xe cộ đều sẽ được cắt bỏ và thay thế bằng một đoạn thép hoàn toàn mới. Thế mới thấy người ta rất cẩn thận thì mới duy trì được cây cầu này bền vững vượt thời gian như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.